chỉ một quả đạn bắn chệch 10 km, và cả vùng biển Tây Nam suýt nữa bùng nổ thành cuộc chiến thật sự. Đêm hôm đó, Phú Quốc không còn yên bình như mọi khi. Radar vang lên liên tục, máy bay xuất kích trong bóng tối, và mọi ánh mắt đều dõi theo một vệt sáng đang lao qua bầu trời. Không ai biết điều gì sẽ xảy ra, chỉ biết rằng từng giây trôi qua đều có thể quyết định hòa bình hay hỗn loạn. Video này sẽ đưa bạn đi xuyên qua một đêm nghẹt thở, nơi lòng can đảm, công nghệ và sự kiềm chế gặp nhau trên ranh giới sinh tử. Nếu bạn yêu thích những video tái hiện tình huống quân sự kịch tính, đầy cảm xúc và đậm chất điện ảnh như thế này, hãy nhấn thích, đăng ký kênh và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ bất kỳ video nào. Giờ thì, mời bạn cùng tôi trở lại vùng biển Phú Quốc, nơi một sai số nhỏ suýt làm thay đổi lịch sử. Đêm ấy, đảo Phú Quốc gần như không một gợn sóng, mặt biển phẳng lặng như tấm gương, phản chiếu ánh trăng bạc mờ trên nền trời đen thẫm. Trong căn cứ radar ven bờ, vài bóng người vẫn kiên nhẫn ngồi bên dãy màn hình nhấp nháy ánh xanh. Tiếng máy quạt quay đều, xen lẫn tiếng tín hiệu radar vang lên từng nhịp khẽ khàng. Tất cả yên ắng đến lạ, như thể đại dương cũng đang nín thở. Người trực ca đêm nhìn chăm chú vào màn hình, những vòng tròn xoay chậm, từng chấm sáng nhỏ di chuyển đều đặn. Mọi thứ vẫn bình thường, cho đến khi một tín hiệu lạ xuất hiện ở góc xa màn hình. Nó nhỏ, yếu, mờ, như một đốm sáng trôi lạc trong màn đêm. Anh cau mày, nghiêng người lại gần, tay chỉnh nhẹ núm điều khiển. Chấm sáng ấy không phải nhiễu sóng tự nhiên, nó di chuyển theo hướng Tây Nam, hướng không thường có tàu thuyền qua lại vào giờ này. Một cơn gió nhẹ thổi qua, làm tấm rèm cửa sổ lay động. Trong không gian ấy, chỉ còn tiếng điện đàm khẽ rè rè và tiếng kim đồng hồ đếm từng giây. Người sĩ quan trực ca gọi thêm một đồng đội đến xem. Họ nhìn nhau, không nói gì, chỉ trao đổi bằng ánh mắt. Kinh nghiệm cho họ biết, đôi khi thứ nhỏ bé nhất trên màn hình lại là tín hiệu mở đầu cho biến cố lớn. Anh báo cáo lên cấp trên. Bên đầu dây kia, giọng chỉ huy vang trầm, bình tĩnh mà dứt khoát: ghi lại tọa độ, theo dõi thêm 10 phút, nếu tín hiệu vẫn tồn tại, báo ngay cho trung tâm chỉ huy. Một câu lệnh ngắn, nhưng đủ khiến cả phòng radar yên lặng. Ai cũng hiểu, 10 phút trong thời điểm này có thể dài bằng cả giờ. Bên ngoài, ánh đèn vàng từ tháp quan sát hắt xuống vung tàu tuần tra đang neo gần bờ. Thủy thủ thức giấc, bước ra hít một hơi gió biển, ánh mắt hướng về phía chân trời đen đặc. Họ chưa biết điều gì đang chờ phía trước, nhưng cảm giác bất an đã len lỏi trong từng cơn gió. Phía trong trung tâm điều phối, chuỗi máy in bắt đầu chạy, phun ra các dải giấy ghi thông số. Dòng chữ nhỏ hiện lên trên màn hình chính. Tín hiệu lạ, chưa xác định nguồn gốc. Những ngón tay gõ liên tục trên bàn phím. Ánh đèn đỏ trên tường bật sáng, và hệ thống giám sát phụ được kích hoạt. 10 phút trôi qua, tín hiệu không biến mất. Nó mạnh dần, rõ dần, rồi di chuyển nhanh hơn. Người sĩ quan trẻ cắn môi, mắt không rời khỏi màn hình. Một cảm giác lạnh sống lưng len xuống, như thể có ai đó đang tiến gần trong bóng tối. Anh nhấc máy liên lạc. Trung tâm, tín hiệu giữ nguyên hướng Tây Nam, tốc độ tăng dần. Trong giây lát, không khí trong phòng dày đặc như bị nén lại. Mọi người hiểu rằng sắp tới, đảo Phú Quốc sẽ không còn bình yên. Chỉ huy trưởng đứng dậy, nhìn ra ngoài cửa sổ. Mặt biển đen, gió thổi mạnh hơn, và những con sóng nhỏ bắt đầu dâng lên từng đợt. Từ xa, sấm chớp lóe nhẹ trên đường chân trời. Dù bầu trời không có mây, cảm giác bất thường bao trùm cả khu vực. Một vài con chim biển bay vụt qua, tiếng kêu khản đặc hòa cùng tiếng sóng. Người lính trực radar ghi chú lần cuối, giọng khẽ mà chắc, xác nhận tín hiệu không rõ nguồn gốc đang áp sát vùng cảnh giới. Lúc ấy, không ai nói thêm lời nào. Mỗi người đều cảm thấy điều gì đó đang đến gần. Không tiếng còi, không tiếng động lớn, nhưng bầu không khí đã khác. Đêm Phú Quốc không còn yên nữa. Một đốm sáng nhỏ trên radar, và từ khoảnh khắc ấy, cơn bão thép đã bắt đầu hình thành. Ở phía bên kia, cách Phú Quốc không quá xa, thao trường phòng không Thái Lan đang vào cao điểm. Ánh đèn pha trên bãi tập chớp liên hồi, các kỹ thuật viên kiểm tra dãy máy móc theo danh sách đã được lập. Trời đêm trên thao trường ồn ào bằng một nhịp khác. Tiếng động cơ phát thử, tiếng radio liên tục, và tiếng la hét điều phối khi từng tốp nhân viên kéo vào vị trí. Cuộc diễn tập vốn là bài kiểm tra định kỳ. Mục tiêu là rà soát phản ứng hệ thống khi phát hiện mục tiêu xâm nhập giả. Mọi kịch bản đã được chuẩn bị, mọi biện pháp an toàn được đặt ở mức tối ưu. Các sĩ quan trao đổi nhanh, nét mặt nghiêm trọng nhưng có phần tự tin. Bộ máy vận hành như một cỗ máy đã được bôi trơn, cho đến khi một tín hiệu báo lỗi vụt sáng trên bảng điều khiển. Ban đầu, chỉ là một vài thông số bất thường. Một trong các hệ thống phóng phát hiện sai lệch trong giải tọa độ. Kỹ thuật viên nhìn chồng số liệu, mặt tái đi. Họ thử chạy lại quy trình, lặp lại thao tác nhiều lần, nhưng cảnh báo vẫn rít lên, kéo theo ánh đèn đỏ nhấp nháy. Từ trục trặc bắt đầu hiện hữu trong không khí như một mùi khói thoáng qua. Trên thao trường, tiếng còi báo động vang lên. Người chỉ huy hét to lệnh tạm dừng. Những khẩu hiệu an toàn được nhắc lại gấp rút. Cả đội đứng dưới ánh đèn,
chờ xác nhận. Một chiếc bảng nhỏ hiện dòng chữ hệ thống phóng, mất điều khiển một phần. Người ta lặp lại kiểm tra, cố can thiệp bằng tay, nhưng dây cương vô hình của công nghệ đôi khi không chịu hợp tác. Cùng lúc đó, ở Trung tâm Chỉ huy Việt Nam, tình huống diễn biến khác nhưng có liên quan chặt chẽ. Khi tín hiệu lạ trên radar Phú Quốc mạnh lên, người trực ca đã báo cáo. Tin nhắn từ radar đến Bộ Tư lệnh được truyền đi như tiếng xung điện. Tín hiệu phương Tây Nam khả năng trôi lạc từ khu vực diễn tập. Cấp trên họp nhanh, mở kênh liên lạc với phía Thái Lan qua đường quân sự. Hai góc nhìn bắt đầu giao thoa. Ở thao trường, phía Thái Lan cố gắng kiểm soát hệ thống, tìm cách khóa phóng, nhưng tín hiệu cảnh báo vẫn tăng dần. Một quả đạn, trong lúc được thử nghiệm, bỗng lệch hướng nhẹ. Nó không phải di chuyển theo quỹ đạo đã định. Nó vụt sáng lên rồi rít qua không trung theo một đường mà các kỹ sư không mong muốn. Bên kia, ở Việt Nam, nhận được thông báo, chỉ huy lập tức điều đội tuần tra biển và cho máy bay lên theo dõi. Giọng nói qua bộ đàm nặng trĩu, nhưng bình tĩnh, cố gắng giữ ổn định cho mọi người. Giữ nguyên vị trí, không kích hoạt hỏa lực, xác minh nguồn gốc. Những câu lệnh ngắn, rõ ràng. Họ phải vừa làm nhiệm vụ theo dõi vừa chờ phản hồi chính thức từ phía Thái Lan. Trạng thái căng thẳng gia tăng theo từng phút. Thao trường Thái Lan cố truyền thông điệp. Đây là sự cố nội bộ đang xử lý. Việt Nam cập nhật dữ liệu động học và yêu cầu quan sát chặt. Dòng thông tin như sợi dây liên tục được kéo căng giữa hai bên. Mỗi bên đều hiểu rằng một sai sót nhỏ có thể dẫn tới hệ quả lớn. Trong khoảnh khắc đó, âm thanh trở nên gấp gáp và hỗn độn. Tiếng còi, tiếng hét, tiếng bước chân trên sàn kim loại. Ở cả hai đầu dây, người ta nghe thấy nhau nhưng không thể nhìn thấy toàn bộ bức tranh. Trục trặc kỹ thuật biến từ một vấn đề trong phòng thí nghiệm trở thành mối đe dọa trong không gian thực. Và khi một quả đạn mất kiểm soát, mọi kịch bản phòng ngừa đều phải bật sang trạng thái ứng phó. Đêm ở cả hai bên như bị khuấy lên. Từ sự bình thường, mọi thứ lao về trạng thái mất kiểm soát. Những gì còn lại là những người trực tiếp đối mặt với quyết định, can thiệp hay chờ đợi, báo động toàn bộ hay tin tưởng lời giải thích. Trong vài phút ngắn ngủi ấy, số phận của một đêm yên ắng bắt đầu lệch hướng. Màn hình radar nhấp nháy không ngừng, vòng tròn quay, một chấm sáng tiến nhanh hơn bình thường. Tay người trực không rời khỏi cần điều khiển và radio cắm chặt bên tai. Lệnh được truyền đi bằng giọng gấp mà rõ và cả phòng chỉ huy cùng lắng nghe. Chiến dịch được kích hoạt. Máy bay trực ban nhận lệnh cất cánh và đội tuần tra ven bờ được thông báo tăng tốc. Tàu tuần duyên điều chỉnh hướng và những đèn báo trên bản đồ chiến trường chuyển sang màu báo động. Mọi thứ chuyển động theo một nhịp và nhịp ấy dồn dập như tin người lính. Sĩ quan trẻ ở buồng điều khiển hít một hơi sâu. Mồ hôi lấm tấm trên trán. Ánh mắt anh lia nhanh theo từng vạch trên màn hình và tiếng đồng hồ trong phòng như lớn hơn bình thường. Một đồng đội vỗ vai anh như để hỏi có cần nghỉ. Anh lắc đầu. Không giờ cho nghỉ. Có bao nhiêu dữ liệu đến thì phải xử lý bấy nhiêu. Và mỗi thông tin đều có thể thay đổi quyết định. Trên bung tàu tuần tra, thủy thủ buộc chặt dây, kiểm tra trang bị, rồi nhìn về phía xa. Họ không thấy gì ngoài biển tối, nhưng họ nghe thấy tiếng động cơ xa vang đều. Và họ nghe thấy thông báo qua radio. Giọng người chỉ huy lạnh lùng và dứt khoát. Mọi người nhắc nhau giữ bình tĩnh để làm việc. Máy bay xuất kích bốc thẳng lên khỏi bầu trời đêm. Âm thanh lọc trong không trung rồi khuếch tán. Đèn tín hiệu nhấp liên tục dưới cánh. Phi công khoác tay vào bộ điều khiển. Họ trao đổi ngắn qua radio. Những câu lệnh ngắn gọn và đôi khi chỉ là một tiếng đáp nhẹ. Trong khoang lái, ánh mắt căng và mồ hôi day trên trán. Trung tâm chỉ huy liên tục cập nhật. Bản đồ động học chạy nhanh. Dữ liệu từ radar, từ trạm ven bờ, từ máy bay trở về liên tục. Mỗi thông tin có thể là manh mối hoặc là nhiễu. Các chỉ huy so khớp dữ liệu với nhau. Họ gọi điện qua kênh bảo mật. Họ hỏi và trả lời. Và họ ra quyết định từng bước một. Không khí bên ngoài căng thẳng. Ngay cả người dân gần bờ cũng cảm nhận được. Họ nghe tiếng còi báo và nhìn thấy ánh đèn chớp. Một vài chiếc thuyền nhỏ quay về bến. Ngư dân kéo lưới rồi cố đưa tàu vào nơi an toàn. Họ không biết chi tiết. Họ chỉ nghe lệnh và làm theo. Trong phòng y tế, nhân viên sẵn sàng. Túi cứu thương được kiểm tra. Và danh sách người trực luôn trong tay. Không ai mong dùng đến. Nhưng mọi người biết họ phải sẵn sàng. Bởi hối hận không cứu được ai khi chuyện tồi tệ xảy ra. Lệnh ở cấp cao hơn được truyền xuống. Họ yêu cầu kiểm soát chặt chẽ. Không được nổ súng trừ khi có xác nhận mục tiêu. Đây là chỉ đạo rõ ràng. Họ muốn tránh hiểu lầm. Họ muốn tránh leo thang. Nhưng họ cũng phải bảo vệ biên giới. Cân bằng ấy nặng nề như đá. Và ngoài kia, quả tín hiệu tiếp tục tiến gần. Tốc độ tăng lên. Dữ liệu cho thấy quỹ đạo không ổn định. Cả phòng chỉ huy căng thẳng hơn. Các chỉ huy họp nhanh quanh bàn. Họ tranh luận và họ lắng nghe các chuyên gia kỹ thuật giải thích khả năng. Mọi tiếng nói đều ngắn và trọng. Không ai vội vàng đưa ra kết luận. Thời gian trong phút đó như kéo dài. Mỗi giây là một quyết định. Mỗi quyết định có thể thay đổi cục diện. Và chính vì vậy, phòng chỉ huy vận hành như một cơ thể đồng bộ. Mắt quan sát, tai nghe, tay bấm phím, miệng ra lệnh. Tất cả cùng một nhịp.
Khi máy bay tiếp cận vùng nghi vấn, các cảm biến gửi dữ liệu chiều sâu hơn. Họ thấy những vệt lửa nhỏ lướt trên biển. Họ nghe tiếng báo động của hệ thống phòng không tự động. Nhưng lệnh vẫn là chờ xác minh, không kích hoạt vũ lực vô căn cứ. Quyết định này được hạ bút bởi những người biết rõ hậu quả. Đêm vẫn tối, gió vẫn lạnh, nhưng trên bầu trời và trên mặt biển, mọi thứ đã đổi khác. Một vùng yên tĩnh vốn có đã bị xé ra. Và từ đó, sự căng thẳng khép kín trong từng nhịp thở. Mọi người chờ và sẵn sàng cho mọi tình huống. Bầu trời đêm trên vùng biển phía tây nam đen đặc. Mặt nước chỉ còn sóng nhỏ vỗ nhịp nhẹ. Nhưng giữa khoảng tĩnh lặng đó, radar ghi nhận một vệt sáng đang lao đến. Ban đầu chậm, sau đó nhanh dần, và rồi vượt ra khỏi mọi dự đoán. Trong khoang chỉ huy, mọi người nín thở. Chỉ huy trưởng nhìn lên màn hình, tay đặt sẵn trên bộ đàm. Không ai nói gì, chỉ nghe tiếng máy phát rè rè và tiếng tim mình đập. Trên biển, tàu tuần tra của Việt Nam đang ở gần khu vực tín hiệu. Trời tối, sóng yên. Các thủy thủ tưởng rằng đó chỉ là cuộc tuần thường lệ. Nhưng trong tích tắc, cả mặt biển bỗng lóe sáng. Một ánh chớp trắng xé ngang bầu trời, kèm theo tiếng rít dài. Mặt biển rung lên, gió đập mạnh vào thân tàu và sóng dựng thành bức tường nước. Mọi người ngẩng lên, nhìn theo vệt sáng đang lao xuống như một mũi tên khổng lồ. Không ai kịp phản ứng. Âm thanh vụ nổ đến sau ánh sáng, chỉ nửa nhịp thở. Một tiếng nổ trầm vang vọng, rồi cột nước khổng lồ bốc lên giữa biển đêm. Nước bắn tung cao hàng chục mét, hắt ánh sáng trắng lóa lên bung tàu gần đó. Áp lực lan ra, làm mặt biển như gợn sóng dội ngược. Những thiết bị trên tàu rung mạnh. Các sĩ quan bám chặt lan can. Một người hét lên, nhưng giọng nói bị nuốt trong tiếng sóng và gió. Từ radar trên đảo, chớp sáng được ghi lại. Các trạm liên lạc báo động liên hoàn. Mọi hệ thống phòng thủ đều tự động kích hoạt. Một đèn đỏ nhấp nháy trong phòng điều hành. Các nhân viên kỹ thuật nhìn nhau, mắt mở to. Quả đạn đã rơi trong phạm vi vùng đặc quyền kinh tế. Không còn nghi ngờ. Đây không còn là bài tập, mà là sự cố thật sự. Trên biển, khói bốc lên mờ mịt. Mùi khét của thuốc nổ hỏa trong gió mặn. Một chiếc tàu cứu hộ gần khu vực nổ lập tức điều khiển robot quan sát. Cột nước dần hạ, để lại một vùng nước xoáy và đen. Tất cả lặng đi vài giây, chỉ còn tiếng sóng vỗ đều vào màn tàu. Thủy thủ trưởng ra lệnh kiểm tra sóng xung kích và đo độ nhiễm năng lượng. Dữ liệu trả về, vụ nổ có cường độ lớn hơn mức thông thường của tên lửa huấn luyện. Tại trung tâm chỉ huy, bản đồ hiện lên vùng chấn động. Một vòng tròn đỏ lan rộng, rồi mở dần. Người chỉ huy trầm giọng, khoanh vùng, phong tỏa toàn bộ khu vực, cử đội trục vớt ra hiện trường. Giọng ông bình tĩnh, nhưng mọi người đều nghe ra sự căng thẳng phía sau. Mỗi quyết định bây giờ đều có thể khiến tình hình biến đổi. Tàu cứu hộ xuất phát trong đêm. Ánh đèn pha quét qua mặt biển lấp lánh. Sóng cao hơn, gió mạnh hơn. Trên đường đi, người ta vẫn còn nghe thấy âm vang của vụ nổ. Nó vọng lại từng đợt, hòa trong tiếng động cơ và sóng biển. Một kỹ sư trẻ nhìn ra phía xa, đôi mắt đầy lo lắng. Anh chưa từng thấy mặt biển rung như thế. Dưới làn nước đó, không ai biết điều gì còn đang chờ. Khi đến gần điểm nổ, vùng nước vẫn còn sôi. Một lớp dầu loang nhẹ trên mặt biển, phản chiếu ánh đèn vàng của tàu. Robot dưới nước ghi lại hình ảnh những mảnh vỡ trôi lơ lửng, méo mó, cháy xém. Những mảnh ấy chính là lời nhắc về ranh giới mong manh giữa thử nghiệm và thảm họa. Chỉ vài giây, cả vùng biển như bị xé đôi, bầu không khí nặng trĩu. Không ai nói gì thêm. Trong radio chỉ còn tiếng gió và tín hiệu nhiễu nhẹ. Trên đảo, đèn cảnh báo vẫn sáng, nhưng trong khoang chỉ huy, giọng ai đó khẽ nói, tất cả đã qua, giờ chỉ còn lại khói. Và đúng như vậy, mọi thứ dần chìm trong làn khói mờ. Biển lại lặng, nhưng sự lặng ấy không còn bình thường nữa. Nó là sự yên lặng của một vùng nước vừa trải qua một đêm bão lửa. Bầu trời đêm phía tây nam Việt Nam đã không còn yên. Sau vụ nổ trên biển, không trung dày đặc sóng điện tử, radar liên tục báo tín hiệu. Tiếng còi trong sở chỉ huy vang dội đi rồi vọng lại giữa những bức tường thép lạnh. Người chỉ huy ra lệnh bằng giọng dứt khoát, kích hoạt đội phản ứng nhanh, giữ vững vị trí theo dõi, không được nổ súng trước. Trên không, hai chiến đấu cơ Việt Nam đã vào khu vực kiểm soát. Ánh đèn yếu lóe trên cánh, rồi biến mất trong mây. Tiếng phản lực gầm nhẹ cắt ngang mặt biển bên dưới. Trong buồng lái, phi công hít sâu, bàn tay siết chặt cần điều khiển. Màn hình trước mặt sáng lên với hàng loạt tín hiệu lạ. Giọng người điều phối vang qua radio, đều nhưng khẩn trương, giữ độ cao, giữ khoảng cách an toàn, không hành, hay động khi chưa có xác nhận. Dưới đất, các trạm radar trên đảo Phú Quốc hoạt động hết công suất, màn hình chi chít chấm sáng. Nhân viên trực liên tục đọc thông tin. Tiếng máy in, phun giấy không ngừng. Tiếng người gọi nhau ngắn gọn, rõ ràng. Không khí đặc quánh như trong một căn phòng thiếu oxy. Ai cũng biết, chỉ cần một tín hiệu sai, mọi thứ có thể vượt khỏi tầm kiểm soát. Trên biển, tàu tuần tra và tàu cứu hộ vẫn ở khu vực phong tỏa. Sóng lớn dội vào mạn,
gió quất qua bung tàu nghe rát mặt. Người lính quan sát bằng ống nhòm, ánh nhìn không rời hướng ánh sáng lập lòe phía chân trời. Họ không biết chính xác điều gì đang diễn ra trên cao, chỉ nghe qua radio tiếng động cơ rít, rồi ngắt, rồi vang trở lại. Trên bầu trời, các phi công vừa bay vừa liên lạc. Giọng họ bình tĩnh nhưng hơi run. Mồ hôi ướt cổ áo, tay không rời bảng điều khiển. Một giọng nữ trong tổ radar mặt đất nói rõ qua sóng. Tín hiệu không xác định, hướng bắc, đông bắc, tốc độ cao, không phản hồi. Một khoảng yên lặng, rồi tiếng phi công đáp lại. Đã nhìn thấy vệt sáng, giữ nguyên đội hình. Trong tích tắc, một tia sáng rạch ngang mây, ánh sáng trắng lạnh chớp lên, rực rỡ như xé toạc màn đêm. Âm thanh theo sau, trầm và ngắn, rồi yên bặt. Các hệ thống liên lạc nhiễu sóng vài giây. Radio chỉ còn tiếng rè rè. Phi công nín thở. Dưới mặt biển, các thủy thủ ngẩng lên, nhìn bầu trời bừng sáng rồi tắt phụt. Chỉ còn lại màu đen, đặc quánh và mùi khói gió cuộn về. Tại sở chỉ huy, đèn đỏ vẫn nhấp nháy. Báo cáo liên tiếp gửi về. Tín hiệu lạ, biến mất. Không phát hiện mục tiêu tiếp theo. Khu vực an toàn. Những câu nói ngắn, dồn dập. Người chỉ huy ngồi thẳng, mắt nhìn vào màn hình chính. Ông không nói gì trong vài giây. Chỉ có tiếng máy lạnh và tiếng bước chân người đi lại. Trên bầu trời, hai phi công Việt Nam vẫn giữ đội hình. Một người khẽ nói qua sóng, không còn mục tiêu. Người kia đáp lại, giọng nhẹ như gió. Rõ, quay về theo lệnh. Họ kéo cần, đưa máy bay vòng qua biển, qua đám mây mỏng còn đọng ánh sáng tàn. Bên dưới, biển đen lấp lóa phản chiếu ánh đỏ từ bung tàu cứu hộ, như một dấu vết của điều vừa xảy ra. Ở mặt đất, radar vẫn quay đều. Các chấm sáng tiếp tục di chuyển, nhưng đã yên ổn. Một kỹ thuật viên trẻ buông tay khỏi bàn phím, thở dài. Anh ngẩng nhìn trần nhà, nghe tiếng còi báo tắt dần. Ngoài cửa sổ, gió lại thổi, mang theo hơi muối và tiếng sóng xa. Khoảnh khắc ấy, ai cũng hiểu rằng nguy hiểm vừa lướt qua. Một đường sáng rạch ngang bầu trời, rồi biến mất, để lại nỗi yên lặng nặng nề. Đêm vẫn chưa hết, nhưng mạch căng thẳng của chiến dịch đã lên tới đỉnh. Phú Quốc vẫn sáng đèn và cả vùng trời vẫn treo lơ lửng giữa yên bình và biến động. Biển đêm tối sẫm, gió thổi rát mặt. Những con sóng dồn dập đập vào mạn tàu, tung lên từng vệt nước trắng xóa. Trong khoang điều khiển, tiếng còi hú dài kéo theo chuỗi thông báo khẩn. Tất cả các tàu tuần tra trong khu vực được lệnh giữ vị trí, nhưng căng thẳng đã lan ra như ngọn lửa gặp gió. Trên bung tàu Việt Nam, ánh đèn vàng hắt qua lớp khói mờ. Thủy thủ đứng thành hàng, mắt hướng về phía xa, nơi có ánh sáng lập lòe trên đường chân trời. Tiếng thép va vào thép vang dội khi họ khóa chặt thiết bị, kiểm tra lại dây neo và cố định toàn bộ vật dụng. Mỗi người đều hiểu, đây không còn là diễn tập. Không ai nói một lời, chỉ nghe tiếng sóng gào và tiếng động cơ rền rĩ. Ở cách đó không xa, tàu tuần tra của Thái Lan cũng đang di chuyển trong khu vực giám sát. Họ nhận được tín hiệu cảnh báo từ sở chỉ huy và đang cố gắng giữ khoảng cách an toàn. Nhưng sóng to và tín hiệu nhiễu khiến liên lạc trở nên chập chờn. Giọng của sĩ quan điều phối vang lên qua radio, méo mó, bị gió cuốn đi giữa tiếng lạch cạch kim loại. Mọi người căng mắt nhìn ra biển, chỉ thấy một màu đen đặc quánh. Một tiếng nổ nhỏ vang lên ở phía xa, không rõ nguồn gốc. Ngay lập tức, tiếng còi cảnh báo lại rít dài. Tàu Việt Nam bật đèn pha quét qua mặt biển. Ánh sáng chạm vào những cột sóng dựng đứng. Mặt nước bỗng lóe sáng, rồi tắt phụt. Chỉ huy trưởng quát lớn, giữ vị trí, không bắn trước, xác định rõ mục tiêu. Nhưng lệnh truyền đi giữa gió và tiếng kim loại va nhau, khiến ai cũng nghe đứt quãng. Sóng gió mạnh hơn, các tàu trao nghiêng, nước tràn lên bung. Thủy thủ bám chặt lan can, người ướt đẫm mồ hôi và nước biển. Tiếng máy nổ xen lẫn tiếng người hô, mỗi giây đều dài như một nhịp thở nặng nề. Trong khoang điều khiển, đèn cảnh báo nhấp nháy liên tục. Màn hình radar đầy nhiễu, không rõ đâu là tín hiệu thật, đâu là ảo. Đột nhiên, ánh sáng đỏ rực xé ngang bầu trời. Một vệt lửa bay qua, phản chiếu lên mặt nước những dải sáng rực rỡ. Cả hai bên đều ngỡ rằng bên kia khai hỏa. Tiếng còi rú lên chói tai. Tàu nghiêng mạnh. Một thủy thủ ngã nhào, tay vẫn giữ chặt bộ đàm. Gió gào lên như tiếng rít của kim loại bị kéo căng. Các tàu cứu hộ lập tức di chuyển về hướng vụ nổ. Ánh đèn trắng soi xuống, chiếu rõ từng đợt khói lẫn hơi nước. Một vùng nước sùi bọt, dầu loang ánh vàng dưới ánh đèn. Mọi người không biết thứ gì vừa nổ, nhưng ai cũng cảm thấy sóng chấn động vẫn còn đang lan. Lệnh được ban xuống, cứu người trước, báo cáo sau. Câu nói ngắn nhưng cả tàu yên bặt. Trong lúc đó, sở chỉ huy vẫn đang cố gắng liên lạc với hai phía. Giọng nói gấp gáp vang lên trong radio, xen lẫn tiếng sét ngoài xa. Mọi kênh đều đầy tín hiệu nhiễu. Bản đồ radar gần như trắng xóa. Chỉ huy nhìn lên đồng hồ, mỗi phút trôi qua như 1 giờ. Họ biết, nếu không kiểm soát được tình hình, biển này có thể biến thành bãi chiến trường thật sự. Tàu cứu hộ đến nơi, thủy thủ quăng phao, dùng đèn pha quét rộng, ánh sáng phản chiếu lên khói, tạo thành màu cam nhạt như ánh bình minh bị bóp nghẹt.
Sóng vẫn đánh dồn dập, mùi dầu và muối quyện vào nhau nồng nặc. Một sĩ quan trẻ đứng lặng, ánh mắt nhìn ra xa. Anh không thấy kẻ thù, chỉ thấy biển và gió, và cảm giác nặng trĩu trong lòng. Khi trời dần lắng lại, khói tan đi, mặt nước chỉ còn gợn nhẹ. Những cột khói cuối cùng biến mất vào đêm tối. Âm thanh duy nhất còn lại là tiếng sóng dội vào bung tàu, từng nhịp nặng và đều. Không ai hò reo, không ai nói gì, chỉ có gió thổi qua mặt biển mang theo mùi khói còn sót lại. Một đêm hỗn loạn, và sau tất cả chỉ còn lại sự yên lặng lạnh buốt của đại dương. Buổi sáng sau đêm hỗn loạn, bầu trời trên đảo Phú Quốc phủ màu xám nhạt, biển vẫn còn dậy sóng, nhưng trong các phòng họp, sóng khác còn mạnh hơn. Sáng hôm đó, cuộc họp khẩn cấp giữa các cơ quan chỉ huy được mở ngay khi mặt trời chưa kịp ló, cửa đóng kín. Không khí nặng nề đến mức người ta có thể cảm nhận được qua từng hơi thở. Trên bản đồ khu vực được trải rộng, các mũi tên, vòng tròn, tọa độ sáng lên dưới ánh đèn trắng. Chỉ huy trưởng ngồi đầu bàn, giọng nói chậm mà rắn. Tình huống không còn là sự cố kỹ thuật, chúng ta cần câu trả lời rõ ràng, càng sớm càng tốt. Mọi người gật đầu, nhưng không ai nói thêm. Những ánh mắt trao nhau đầy toan tính. Ở Bangkok, phía Thái Lan cũng tổ chức họp khẩn. Phòng điều hành chật kín sĩ quan, cố vấn và người đại diện ngoại giao. Tin tức từ đêm trước đã được tóm tắt, nhưng không ai có thể nói chắc nguyên nhân. Một vài người cho rằng có sự cố hệ thống, một vài người khác nghi ngờ có bàn tay bên ngoài can thiệp. Không ai dám khẳng định điều gì, và chính sự yên lặng đó khiến bầu không khí càng thêm đặc quánh. Hai bên đều mở đường dây liên lạc nóng. Màn hình kết nối hiện lên trong yên lặng. Các đại diện nhìn nhau qua khung hình, không một nụ cười, chỉ có ánh mắt lạnh và giọng nói mang nặng sự thận trọng. Người phiên dịch lật từng trang ghi chú, tay run nhẹ, sợ sai dù chỉ một từ. Vì trong khoảnh khắc ấy, chỉ cần một câu nói thiếu kiềm chế, cả khu vực có thể rơi vào bóng tối. Bên phía Việt Nam, báo cáo kỹ thuật được trình bày ngắn gọn. Vật thể rơi xuống biển là loại đạn có đầu dò điều hướng, dấu hiệu cho thấy nó lệch hướng ngay sau khi phóng. Phía Thái Lan đáp lại, giọng đều nhưng lạnh. Chúng tôi chưa xác nhận, cần thêm dữ liệu từ hệ thống lưu trữ, mọi kết luận bây giờ đều là giả định. Hai bên nói ít, chọn lời cẩn trọng, nhưng bên trong mỗi câu chữ là hàng loạt phép tính chính trị. Trong phòng, không khí căng như dây đàn. Mỗi người đều hiểu, nếu một bên thừa nhận lỗi, sẽ phải gánh trách nhiệm quốc tế. Nhưng nếu cả hai cùng giữ yên lặng, sự nghi ngờ sẽ lan nhanh hơn cả sóng radio. Một sĩ quan trẻ khẽ nói nhỏ, giọng đủ để đồng đội nghe. Chúng ta đang ở đúng ranh giới giữa kiềm chế và bùng nổ. Ở ngoài khơi, tàu cứu hộ vẫn hoạt động, thu hồi mảnh vỡ từ vụ nổ. Mỗi mảnh được chụp ảnh, đánh số và gửi dữ liệu về trung tâm. Các chuyên gia ngồi suốt nhiều giờ, phân tích từng vết cháy, từng mảnh thép cong. Họ cố tìm bằng chứng rằng vụ việc là sự cố, không phải hành động cố ý. Nhưng kết luận chưa có, và sự yên lặng lại một lần nữa bao trùm. Truyền thông quốc tế bắt đầu đặt câu hỏi. Những tiêu đề như căng thẳng ở vùng biển giáp ranh xuất hiện trên màn hình tin tức. Cả hai bên đều ra thông báo ngắn gọn, cùng một giọng điệu. Sự việc đang được điều tra. Hai quốc gia cam kết giữ bình tĩnh và hợp tác. Nhưng sau những lời đó, ai cũng biết lòng tin đang bị thử thách. Tối hôm ấy, trong phòng chỉ huy, ánh đèn vẫn chưa tắt. Người chỉ huy già nhìn vào bản đồ, đôi mắt sâu, giọng khẽ mà nặng. Chiến tranh đôi khi không bắt đầu bằng tiếng súng, nó bắt đầu bằng sự yên lặng. Mọi người trong phòng lặng đi, không ai phản ứng. Bên ngoài cửa kính, sóng đập liên hồi vào mạn cảng. Mỗi đợt sóng như nhắc rằng ranh giới giữa hòa bình và xung đột chỉ cách nhau một hơi thở. Phía Thái Lan cũng có người đang nhìn ra biển. Một vị chỉ huy trẻ nói với cấp dưới, nếu chúng ta nói sai dù chỉ một câu, lịch sử sẽ không tha. Giọng ông trầm, kéo dài. Cả căn phòng chỉ nghe thấy tiếng đồng hồ đếm từng giây. Hai đầu đường dây nóng vẫn mở, nhưng không ai nói thêm gì. Sự yên lặng lúc này đáng sợ hơn mọi tiếng nổ đêm qua. Và trong cái yên lặng ấy, cả khu vực dường như cũng ngừng lại, chờ đợi câu trả lời cuối cùng. Đêm hôm ấy, bầu trời trên vùng biển Tây Nam đỏ rực, ánh đèn cảnh giới. Radar trên đảo Phú Quốc quay liên tục, màn hình hiện hàng loạt chấm sáng dày đặc. Trong phòng chỉ huy, không ai ngồi yên, lệnh được truyền xuống từng cấp. Giữ nguyên trạng thái sẵn sàng, tất cả đơn vị trực chiến theo dõi lệnh điều phối. Giọng chỉ huy khàn nhưng chắc. Tín hiệu liên lạc giữa hai bên lúc này gần như tê liệt. Sóng nhiễu dày, tiếng rè rè liên tục chen lẫn vào cuộc đối thoại. Cả hai đầu dây đều đang trong tư thế cảnh giác cao nhất. Các tàu chiến bật đèn tín hiệu, chiếu sáng một vùng biển rộng. Trên cao, tiếng phản lực vang lên. Một biên đội chiến đấu cơ Việt Nam được lệnh xuất kích. Cánh quạt xoáy tung nước biển, ánh lửa phụt ra từ động cơ, cắt ngang màn đêm như vệt sáng báo bão. Ở phía đối diện, Thái Lan cũng đưa đội bay tuần tra lên không. Đèn tín hiệu nhấp nháy đỏ xanh giữa tầng mây. Hai đội hình tiến gần nhau, cách nhau chỉ vài chục km. Không ai muốn nổ súng, nhưng không ai dám rút lui. Mỗi người đều hiểu rằng chỉ cần một cú trượt tay, mọi thứ sẽ sụp đổ. Trong khoang điều khiển, một phi công trẻ nói khẽ qua radio, giọng run nhẹ. Tôi nhìn thấy họ rồi,
2 chiếc, độ cao thấp hơn ta. Người điều phối dưới đất đáp ngắn gọn: không khai hỏa, giữ khoảng cách. Những từ ấy vang trong tai như mệnh lệnh cuối cùng giữa ranh giới sống và chết. Trong phòng chỉ huy Việt Nam, ánh sáng từ màn hình radar phản chiếu lên khuôn mặt những người lính trực. Đèn đỏ vẫn nhấp nháy, mồ hôi lăn chậm trên gò má. Tiếng radio liên tục truyền tin: đội bay đang đối mặt, khoảng cách đang giảm, sóng radar khóa tạm thời. Mọi người nhìn về phía chỉ huy trưởng. Ông đứng yên, hai tay đặt lên bàn, mắt không rời màn hình. Một sĩ quan khác hỏi nhỏ: cho phép phản ứng nếu họ bắn trước chứ? Không ai trả lời. Căn phòng chỉ còn tiếng máy chạy, tiếng gió ngoài cửa và hơi thở nặng nề. Chỉ huy trưởng nhìn xuống bản đồ điện tử, nơi 2 chấm sáng dần chồng lên nhau. Ông biết, chỉ cần ra lệnh sai, không chỉ Phú Quốc mà cả khu vực sẽ chìm vào khói lửa. Ngoài kia, bầu trời chuyển sang màu xám bạc. Đèn tín hiệu từ các chiến đấu cơ phản chiếu lên mặt biển. Những con sóng đập vào nhau, như đang thì thầm giữa hai phía. Trong khoảnh khắc ấy, ai cũng hiểu rằng danh dự quốc gia và hòa bình, khu vực đang đứng trên cùng một sợi dây. Người chỉ huy hít một hơi thật sâu. Ông nắm chặt bộ đàm, mắt vẫn nhìn màn hình, giọng trầm và chậm: không đáp trả, giữ đội hình, đưa toàn bộ phi công về vị trí an toàn. Lời nói dứt khoát, không cần nhấn mạnh. Mọi người trong phòng đứng lặng, rồi cùng nhìn về phía ông. Quyết định ấy như cắt đứt sợi dây đang kéo căng giữa hai bờ vực. Trên bầu trời, các chiến đấu cơ Việt Nam quay đầu, động cơ gầm lên, ánh sáng phụt dài, rồi dần biến mất trong mây. Phía Thái Lan cũng hạ độ cao, chuyển hướng về căn cứ. Mọi thứ diễn ra trong yên lặng tuyệt đối, không tiếng súng, không lời thách thức, chỉ có những con người hiểu rõ giá trị của khoảnh khắc ấy. Dưới biển, các tàu tuần tra tắt dần đèn pha, tiếng còi báo động ngừng lại. Mặt biển phản chiếu ánh trăng mờ nhạt, khói từ những vụ nổ cũ tan dần vào không trung. Trên bờ, đèn trong phòng chỉ huy tắt bớt. Chỉ huy trưởng ngồi lặng, tay vẫn cầm bộ đàm nhưng không nói thêm. Đêm đó, mọi thứ khép lại trong sự tĩnh lặng tuyệt đối, không còn tiếng phản lực, không còn tín hiệu radar, chỉ có ánh đèn nhỏ vẫn sáng trên mặt biển, như lời nhắc rằng đôi khi lòng can đảm lớn nhất không nằm ở việc ra lệnh tấn công, mà ở khoảnh khắc người ta chọn dừng lại. Và trong đêm tối ấy, quyết định đó đã giữ lại cho cả khu vực một cơ hội của hòa bình. Sáng hôm sau, khi mặt trời vừa nhô lên khỏi mặt biển, Phú Quốc vẫn còn mờ hơi sương, mặt nước lấp lánh ánh vàng. Những con sóng nhẹ vỗ vào bờ cát, như thể đêm hỗn loạn chưa từng xảy ra. Nhưng trong lòng những người lính, ký ức về đêm đó vẫn còn nguyên. Họ nhớ tiếng còi hú dài, ánh đèn đỏ dọi xuống bung tàu và cảm giác tim mình đập theo từng nhịp radar. Trên bến cảng, một nhóm chuyên gia kỹ thuật đang làm việc. Họ thu thập dữ liệu, kiểm tra lại mảnh vỡ được trục vớt từ đáy biển. Những con số trên màn hình dần tạo thành câu chuyện về nguyên nhân thật sự. Quả đạn hôm ấy đã lệch khỏi quỹ đạo chỉ vì lỗi nhỏ trong phần mềm dẫn hướng. Một chi tiết tưởng chừng vô hại, nhưng đủ để khiến cả khu vực phải trải qua một đêm dài không ngủ. Từ hai phía, Việt Nam và Thái Lan đều gửi đội điều tra chung. Những chuyên gia gặp nhau trong một căn phòng nhỏ, nơi bản đồ và hình ảnh vệ tinh được treo kín tường. Họ không còn đối đầu như trước, mà cùng ngồi xuống, chia sẻ dữ liệu, đối chiếu từng dòng tín hiệu. Câu chuyện không còn là ai sai, mà là chúng ta đã học được gì từ sai sót này. Một sĩ quan Việt Nam nói khẽ trong cuộc họp: chúng ta có thể tránh được điều này nếu hệ thống chia sẻ cảnh báo sớm được kết nối. Một đồng nghiệp Thái Lan gật đầu, nét mặt trầm: và nếu chúng tôi cập nhật phần mềm đúng hạn, mọi thứ đã khác. Hai câu nói đơn giản nhưng chứa trong đó là tinh thần của hợp tác và trách nhiệm. Báo cáo cuối cùng được hoàn tất sau nhiều ngày. Kết luận chung ghi rõ: việc xuất phát từ lỗi kỹ thuật trong hệ thống điều khiển cũ, không có yếu tố cố ý. Hai bên đồng thuận công bố kết quả, cam kết hợp tác nâng cấp công nghệ, chia sẻ dữ liệu radar và tín hiệu phòng thủ trong tương lai. Đó là cách duy nhất để bảo đảm những sai lệch như thế sẽ không bao giờ lặp lại. Trong một buổi lễ nhỏ trên bung tàu cứu hộ, hai quốc kỳ được kéo lên cùng lúc. Gió sớm thổi nhẹ, lá cờ Việt Nam và Thái Lan tung bay song song trong ánh bình minh. Ánh nắng chiếu xuống, phản chiếu lên mặt biển sáng rực. Cảnh tượng ấy khiến ai có mặt đều lặng đi vài giây. Không ai nói gì, nhưng ai cũng hiểu rằng đôi khi một hành động hợp tác nhỏ có thể xoa dịu cả một vết nứt lớn. Tại hội nghị an ninh khu vực sau đó, câu chuyện mưa thép trên đảo Phú Quốc được nhắc lại như một ví dụ về ranh giới mong manh giữa công nghệ và con người. Các quốc gia trong khu vực đồng ý thiết lập cơ chế chia sẻ dữ liệu phòng thủ, mở rộng mạng lưới cảnh báo sớm, để mỗi khi có tín hiệu lạ, không còn ai phải đoán. Đó là bước đi không chỉ vì an ninh mà còn vì niềm tin. Người chỉ huy già của Việt Nam, người đã ra lệnh dừng tấn công đêm hôm ấy, được hỏi rằng ông nghĩ gì về quyết định đó. Ông chỉ đáp chậm rãi: trong chiến tranh, ai cũng có thể mạnh, nhưng giữ được bình tĩnh giữa hỗn loạn, đó mới là sức mạnh thật sự. Câu nói của ông lan truyền khắp các phòng họp, vang lên như một lời nhắc về cái giá của sự kiềm chế. Trưa hôm đó, biển đã trong trở lại,
Tàu tuần tra rời bến, lướt nhẹ qua vùng nước từng rực sáng đêm nào. Thủy thủ nhìn quanh, thấy chỉ còn vệt dầu loang mờ nhạt trên mặt biển, dấu vết cuối cùng của biến cố đã qua. Phía xa, mặt trời lên cao, soi sáng cả vùng trời yên bình. Trên bung tàu, lá cờ vẫn bay. Dưới cờ, người lính trẻ yên lặng, mắt nhìn ra khơi. Anh hiểu, trong thế giới hiện đại, đôi khi không cần súng đạn, chỉ một lỗi nhỏ trong công nghệ cũng có thể khiến lịch sử đổi hướng. Và vì thế, mỗi người làm việc hôm nay không chỉ để canh giữ biên giới, mà còn để giữ lấy sự bình yên cho mai sau. Biển trở lại yên ắng, gió thổi hiền như chưa từng có bão, nhưng những ai từng ở đó đều biết, chỉ một sai số nhỏ, chỉ một cú lệch 10 km cũng đủ khiến cả lịch sử phải rẽ sang hướng khác. Đêm mưa thép trên đảo Phú Quốc đã khép lại, nhưng dư âm của nó vẫn còn nguyên trong lòng mỗi người lính, mỗi khán giả dõi theo từng khoảnh khắc căng thẳng ấy. Giữa những làn sóng dữ và ánh chớp rạch ngang bầu trời, ta nhận ra rằng sức mạnh thật sự không nằm ở những khẩu súng hay chiến đấu cơ, mà nằm ở sự bình tĩnh, trách nhiệm và lòng tin giữa con người với con người. Nếu bạn cảm thấy câu chuyện này chạm đến trái tim mình, hãy để lại một bình luận bên dưới, chia sẻ suy nghĩ của bạn về khoảnh khắc giữ hòa bình trong bão tố. Đừng quên nhấn thích và đăng ký kênh để cùng tôi bước tiếp vào những hành trình khác, nơi mỗi giây phút đều mang một bài học về lòng can đảm, về niềm tin và về sự yên bình mà tất cả chúng ta đều đang cố gắng giữ gìn.